Chào các bạn, rất vui vì bạn đã quay trở lại đây xem vlog này cùng với Nguyên và dự án mái nhà có hoa. Có một câu nói làm Nguyên luôn bị thôi thúc để thực hiện, đó chính là nếu muốn có những thứ chưa từng có, hãy làm những điều chưa từng làm. Việc mạnh mẽ trong suy nghĩ, dứt khoát trong quyết định đã tạo ra dự án mái nhà có hoa ngày hôm nay. Một dự án mang lại cho cộng đồng và những người yêu thích thực vật một cái nhìn tổng quan hơn về cây mọng nước và chi tiết hơn về các loại sen đá đang tồn tại và phát triển hiện nay. Cách đây hơn 2 tháng, khi bắt đầu thực hiện những bài nói đầu tiên cho vlog mái nhà có hoa, Nguyên không nghĩ chặng đường đã qua được tới tháng thứ 2 với mỗi 2 vlog hàng tuần và 8 vlog hiện diện trong tháng đầu tiên của dự án. Từ những ngày đầu hồi hộp chờ đợi sự đón nhận của các bạn cho đến ngày hôm nay, vlog thứ 9 đã được ra đời, mang đến cho Nguyên một niềm vui rất khó tả. Một niềm tự hào về một tháng đã trôi qua, và khi đứng đây, tại khu vườn này, Nguyên cảm thấy rất biết ơn cho sự ủng hộ, yêu thương và hơn bao giờ hết là sự đồng hành của các bạn trong các vlog của dự án. Dẫu biết rằng dự án vẫn còn rất nhiều thiếu sót, thậm chí có những thông tin chưa được cập nhật kịp thời, nhưng các bạn vẫn ở đây, đồng cảm và chia sẻ với Nguyên để những vlog sắp tới sẽ còn hay và thu hút người xem hơn nữa. Cảm ơn những cánh tay đã đưa ra khi Nguyên cảm thấy mệt mỏi vì bản thân làm rất nhiều việc vào thời điểm này. Nhưng qua đó, Nguyên cũng rất vui vì sự yêu thương của các bạn là động lực và mục tiêu cho Nguyên cố gắng thực hiện thêm nhiều vlog với nội dung mới mẻ hơn nữa. Quan trọng, chỉ mong dự án luôn mang đến cho các bạn những kiến thức hữu ích để việc trồng cây mọng nước ở Sài Gòn, thậm chí khu vực nắng nóng được dễ dàng hơn. Bên cạnh đó, cộng đồng cây mọng nước sẽ chia sẻ với nhau nhiều hơn, hỗ trợ và giúp đỡ trong việc trồng và thuần dưỡng sen đá nơi khí hậu nóng. Không nói nhiều hơn nữa, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một loài sen đá rất xinh đẹp mang tên Echeveria Lola hay sen đá Lola. Echeveria Lola là loại cây được lai tạo và trồng bởi nhà lai tạo Echeveria nổi tiếng Dick Wright vào năm 1980 tại California, Hoa Kỳ. Mang đến một vẻ đẹp nhẹ nhàng và chắc chắn sẽ nổi bật trong bất kỳ khu vườn ngoài trời nào của bạn. Echeveria Lola và Echeveria Terrenciana có thể dễ dàng bị nhầm lẫn, đặc biệt là ở các hoa sen đá khi còn non, nơi sự khác biệt không đáng kể. Ngoài ra, cả hai giống lai đều có hoa giống hệt nhau, tuy nhiên khi cây trưởng thành, chúng ta có thể dễ dàng phân biệt bởi kích thước của cây khác nhau. Cụ thể, Echeveria Lola có các hoa sen đá có kích thước lớn hơn và nở các cánh hoa lớn hơn so với loại Echeveria còn lại. Cây có tên khoa học là Echeveria Lola, thuộc họ Razzulaceae và thuộc chi Echeveria. Cây có thể là sự kết hợp giữa Echeveria lilacina và Echeveria derescina. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là thông tin trong cuốn sách Echeveria cultivar tuyên bố rằng Echeveria Lola là một giống lai do sự lai tạo giữa lilacina và tipi. Đây là một giả thuyết không chính xác, nên Lola đang được công nhận là cây lai giữa lilacina và derescina. Echeveria Lola là một loại cây mọng nước tuyệt đẹp, được tạo thành bởi những bông hoa sen đá nhỏ gọn với những chiếc lá mọng nước màu pastel tuyệt đẹp. Lola có thể phát triển rộng khoảng 10 cm và cao đến khoảng 12 cm. Do lớp sáp dày bao phủ bề mặt của lá, nên lá của loài cây này thường có màu nhạt. Khi tiếp xúc với ánh sáng mặt trời và nhiệt độ lạnh, Echeveria Lola phát triển một hồng phấn dọc theo các cạnh, tạo ra sự tương phản đáng yêu với những chiếc lá màu xanh lam nhạt. Những chiếc lá này dày và nhiều thịt, cho phép cây tích trữ nước và tồn tại trong điều kiện khí hậu khô hạn lâu dài. Những chiếc lá của Lola có màu xanh lục nhạt, pha trộn nhẹ một chút màu hồng pastel, thay đổi từ màu hồng đến màu tím. Cây được bao phủ bởi một lớp sáp mịn, tạo cho chúng một vẻ ngoài như ngọc trai hoặc giống như là đá cẩm thạch.
Vào mùa đông và mùa xuân, Echeveria Lola tạo ra những bông hoa hình quả đào hoặc hình chuông trên những thân cây ngắn và phân nhánh. Cây mọng nước Echeveria Lola rất dễ chăm sóc, màu sắc và hình dạng của bông hoa khiến nó trở nên lý tưởng cho bất kỳ khu vườn sen đá nào. Nhìn chung, Echeveria Lola không chỉ quyến rũ mà còn là một loài cây thân thiện với con người và vật nuôi. Chần chừ chi nữa, hãy đến ngay tiệm bán sen đá, mua ngay một em Lola về, trồng và trải nghiệm cảm giác thuần giữa một loài sen đá thú vị như thế này nhé. Quay trở lại chủ đề đầu vlog, có những thứ bạn muốn đạt được nhưng lại ngại bắt đầu. Đó là tâm lý chung của đại bộ phận giới trẻ ngày nay, sợ va vấp, chưa đủ lập trường hay sự thiếu tự tin và bản lĩnh ở bản thân. Còn nhớ thời điểm Bamboo Airways bắt đầu ra mắt vào năm 2019, Nguyên đã từng chần chừ không dám thử thách bản thân mình vì nghĩ đang làm việc cho một hãng hàng không quốc gia ổn định, tại sao lại phải nhảy việc sang một hãng hàng không tư nhân. Những suy nghĩ ấy cứ ám ảnh Nguyên từ ngày này qua ngày khác. Nhìn thấy thầy cô và các bạn bè đồng trang lứa cùng nhau đi qua hãng mới, cảm giác bồn chồn lại càng nhiều hơn. Suy nghĩ thôi thúc bản thân phải làm điều gì đó bứt phá cho mình, cũng như là cho bản thân một cơ hội mới trong phát triển nghề nghiệp. Nguyên đã chọn cách không thông báo với gia đình, lẳng lặng nộp đơn tham gia hãng hàng không tre Việt Bamboo Airways vào những ngày đầu năm 2019, với hy vọng sẽ có một khởi đầu mới suôn sẻ và tốt đẹp hơn. Không quá bất ngờ, khi trong đợt tuyển dụng vào thời điểm đó, Nguyên đã trúng tuyển với vị trí tiếp viên phó, cao hơn một bậc so với hãng hàng không cũ, với mức đãi ngộ cao hơn và lương thưởng tốt hơn. Nếu thời điểm đó Nguyên do dự, có lẽ đã không có Nguyên của ngày hôm nay, ngồi viết những dòng tâm sự này để gửi đến các bạn. Như một sự khuyến khích cho những bạn trẻ, dám vượt qua nỗi sợ của bản thân, biết năng lực của bạn ở đâu và biết sẽ tiến lên phía trước như thế nào. Về những việc diễn ra trong quá trình Nguyên trở thành tiếp viên hàng không cho Bamboo, cũng như những điều bất ngờ phía sau đó, Nguyên sẽ tiếp tục gửi đến các bạn trong các vlog sắp tới. Chị luôn hy vọng các bạn hãy tin vào bản thân, tin vào những quyết định của bạn, tiếp tục phát triển và đi theo con đường bạn đã chọn. Thành công sẽ ở phía trước chào đón bạn một ngày không xa. Vì thế câu nói trầu vlog luôn đi cùng với Nguyên. Nếu không có quyết định của ngày hôm đó, cũng sẽ không đến được vlog thứ 9 của ngày hôm nay. Cảm ơn bản thân đã cố gắng và kiên nhẫn thực hiện những điều bạn thấy ý nghĩa cho bạn và cộng đồng xung quanh bạn. Có một câu nói rất hay, nếu bạn chăm sóc và quan tâm điều gì thì điều đó tồn tại mãi mãi. Chăm sóc cây cối nói chung và thực vật mọng nước nói riêng đều như thế. Đừng theo xu hướng để làm một sinh linh phải nằm xuống vì sự thiếu hiểu biết của bạn. Hãy trân trọng thiên nhiên sẽ trân trọng chính bạn. Cũng như hãy chăm sóc và quan tâm đến những cây mọng nước bạn trồng. Đừng chạy theo số lượng để rồi chưa biết cây có đặc tính thế nào, cách trồng và thuần dưỡng ra sao, rồi cứ áp đặt chung một công thức giá thể, phân bón, tưới nước và ánh sáng cho nó. Con người còn không thích mặc cùng một cái áo, ăn cùng một món ăn, thì cây cối cũng như vậy. Dành thời gian tìm hiểu, vì bạn có thể hoạt động chân tay và đầu óc, nhưng cây cối thì không. Cây phụ thuộc vào điều kiện mà bạn đưa đến. Hãy đưa đến một môi trường tốt, cây sẽ tặng bạn cả một vườn hoa. Chúng ta sẽ cùng nhau đến phần tiếp theo của vlog, cách trồng và chăm sóc Echeveria Lola. Về ánh sáng, EG Lola cần ánh sáng mặt trời từ 6 đến 8 giờ một ngày hoặc bóng râm một phần để phát triển tối ưu. Với điều kiện nắng nóng như ở Sài Gòn thì lời khuyên chân thành nhất vẫn nên che đậy cho cây bằng các loại lưới giảm nắng, giúp cây phát triển tốt cũng như tránh cháy lá khi nhiệt độ quá cao. Do đó, hãy đặt cây gần cửa sổ có lượng ánh sáng nhiều nhất nếu bạn đặt cây ở trong nhà. Ngoài ra, nếu bạn di chuyển cây ra ngoài vào mùa xuân, hãy làm điều đó dần dần và tránh tiếp xúc với ánh nắng mặt trời buổi chiều gay gắt. Nền nhiệt hiện tại tăng rất cao ở Sài Gòn và đang được dự báo là thời tiết khắc nghiệt.
lượng tia UV tăng cao ảnh hưởng khá lớn đến cây. Thêm vào đó, nhiệt độ cao làm cây dễ thiếu nước và héo thân. Hãy quan sát cây thật kỹ vào buổi sáng để tìm chỗ đặt cây phù hợp, tránh ánh nắng chiều gay gắt, giảm việc thoát nước và đảm bảo nền nhiệt độ ổn định cho cây. Bên cạnh đó, tăng lượng gió cho khu vườn để chắc chắn cây thoát được nhiệt độ qua bề mặt lá, hạn chế việc úng do nhiệt độ cao ảnh hưởng đến cây. Về nhiệt độ cao không phải là vấn đề, miễn là khu vực vườn nhà bạn thoáng gió. Nhưng Ichillola là loại cây mọng nước mềm và phải được mang vào trong nhà nếu nhiệt độ giảm xuống dưới 10 độ C. Cây phát triển tốt trên nền nhiệt độ từ 22 đến 30 độ, nên việc đặt cây ở nơi phù hợp sẽ giúp cây phát triển tốt và hạn chế nhiều vấn đề liên quan đến nhiệt độ ảnh hưởng đến cây. Về giá thể thoát nước nhanh là điều quan trọng nhất để trồng cây mọng nước khỏe mạnh. Trong khi nhiều người trồng thích tự tạo hỗn hợp đất riêng của họ, thì hỗn hợp đất thương mại như Namix và Soymix có công thức cho các loài xương rồng và cây mọng nước sẽ dễ dàng hơn cho các bạn mới bắt đầu trồng cây. Giá thể Nguyên hay dùng cho cây Lola tại khu vực nhà Nguyên bao gồm một túi Soymix New 15 đề, một túi Bumai 5 đề, một túi Perlite 5 đề, một túi Akadama 2 đề, một túi Vermiculite 2 đề, phân tan chậm và thuốc tím. Bên cạnh đó, Lola là loại cây không thích độ ẩm dưới hoa sen đá. Cây thích sự khô ráo dưới thân, nên việc rải mặt là hết sức cần thiết để cây có không gian khô ráo phát triển. Masato hoặc Akadama đều thích hợp cho cây. Nếu bạn muốn cây ra rễ nhanh thì Akadama là phương án tốt. Với Masato sẽ mang đến cho bạn một vẻ đẹp của sự tinh tế từ sự phản chiếu của đá, ánh lên màu sắc của 7 sắc cầu vồng, khiến nổi bật thêm màu sắc pastel của cây Lola. Về tưới nước, trong mùa sinh trưởng, loại cây này thích phương pháp thẩm thấu ngược, giúp giá thể sẽ tích trữ được nhiều nước và tránh ảnh hưởng đến cây ở phía trên. Vào mùa hè, tưới lượng nước nhiều với tần suất 1 lần 1 tuần và sau đó để đất khô hoàn toàn trước khi tưới lại là điều kiện giúp cây tích trữ đủ nước và phát triển bộ rễ. Tưới nước hạn chế trong mùa đông chỉ đủ để giữ cho cây không bị thiếu nước và co lại. Trên hết, hãy quan sát cẩn trọng cây vào mùa lạnh, vì đây là thời tiết ảnh hưởng đến sự phát triển của cây, thậm chí là ngủ đông. Tốt nhất nên hạn chế tưới nước cho cây, đặc biệt là đối với cây trồng trong chậu tráng men, vì lượng nhiệt tích trữ lớn, ảnh hưởng đến bộ rễ và sự sinh trưởng. Tiếp đó, chỉ nên tưới nước vào chiều tối, với lượng nước vừa đủ, để tránh cây bị thiếu nước là điều quan trọng. Thời tiết này, càng tưới nhiều, cây sẽ càng chia tay bạn sớm. Nên việc tưới nước trong thời điểm này hãy hết sức lưu ý để giữ cây sống vui, sống khỏe cùng với bạn và khu vườn của bạn. Về phân bón, mặc dù cây có thể phát triển tốt mà không cần phân bón, nhưng Ichillola có thể được hưởng lợi từ các chất dinh dưỡng được bổ sung. Chỉ cung cấp phân bón trong mùa sinh trưởng và sử dụng phân bón hòa tan B1 trong nước pha loãng để hỗ trợ thêm dinh dưỡng cho cây, giúp cây căng bóng và sinh trưởng tốt. Bên cạnh đó, phân tan chậm giúp cây hấp thụ dinh dưỡng qua bộ rễ, hỗ trợ bộ rễ khỏe mạnh và giúp rễ lan rộng nhanh hơn. Nếu cần thiết, các loại thuốc kích rễ cũng là một phần thúc đẩy cây mau khỏe sau khi được gieo trồng, cũng như hỗ trợ cây đâm chồi mới và phát triển khỏe mạnh hơn. Vì chúng ta đều biết, cây chỉ phát triển tốt khi bộ rễ cây ổn định và phát triển khỏe mạnh.
Về việc thay chậu, nếu trồng cây trong chậu, hãy thay chậu khi cần thiết vào mùa xuân hoặc đầu mùa hè, nhưng đảm bảo đất phải khô ráo trước khi bạn bắt đầu thay chậu. Việc thay chậu giúp bạn loại bỏ bớt giá thể cũ đã bị bào mòn bớt chất dinh dưỡng và độ thoáng khí, giúp giá thể mới tơi xốp hơn và hạn chế được các mầm bệnh phát sinh trong giá thể đã qua sử dụng. Việc thay chậu nên diễn ra hàng năm để cây có môi trường tốt và sinh trưởng tốt hơn. Hơn nữa, việc thay chậu lớn hơn sẽ giúp cây có khoảng không để phát triển to hơn. Ngoài ra, luôn sử dụng chậu có lỗ thoát nước lớn, giúp cây loại bỏ phần nước dư thừa trong giá thể, hạn chế úng rễ và ảnh hưởng đến cây. Về nhân giống, cây dễ dàng được nhân giống bằng lá hoặc chiết cành. Tùy theo điều kiện môi trường nhà bạn mà mỗi phương pháp cho ra một kết quả khác nhau. Nếu khu vực nhà bạn mát mẻ với nền nhiệt từ 20 đến 28 độ C, nhân giống bằng lá cho ra hiệu quả bất ngờ vì cây dễ đâm chồi nảy lọc do nhiệt độ thích hợp. Nếu khu vực nhà bạn nóng với nền nhiệt trên 28 độ C thì việc chiết cành phù hợp hơn vì cây chiết đã khỏe mạnh với bộ rễ có sẵn. Việc tái tạo bộ rễ mới và sinh trưởng trở lại giúp cây hồi phục nhanh hơn. Lola hiện nay là giống cây đại trà được nhân giống tại Đà Lạt và các nhà vườn bên Trung Quốc, nên việc nhân giống phù hợp với nhà vườn và những bạn thích tìm hiểu về quá trình sinh trưởng của sen đá hơn là các bạn thích sưu tầm cây. Giá Lola cũng khá rẻ, nên việc có một chậu Lola trong vườn nhà bạn là khá dễ dàng. Hãy cùng nhau sưu tập một loài cây mọng nước đẹp và tinh tế như thế này trong khu vườn của bạn nhé! Về sâu bệnh và nấm hại, mùa nóng là mùa sâu bệnh phát triển và sinh sôi. Việc sử dụng các hóa chất diệt sâu bệnh vào mùa nóng thật sự cần thiết, nhưng phải chú ý. Thứ nhất, tưới ẩm lá vào buổi chiều tối, sau đó phun xịt thuốc lên lá và giá thể. Để tầm 15 phút, sau đó xịt ẩm lại một lần nữa để giúp rửa bớt hóa chất trên lá, vì dễ gây nóng cây và héo lá nếu lượng hóa chất tồn dư trên cây còn quá nhiều. Thứ hai, mùa nóng, việc phun xịt thuốc không cẩn thận dễ dẫn đến cây vừa chịu tác động bởi nhiệt, vừa chịu tác động bởi thuốc. Cây đang trong điều kiện sức khỏe yếu, dễ bị tác động mạnh đến cây, gây suy cây. Cuối cùng, sau khi phun xịt, nên để cây ở nơi tránh ánh nắng trực tiếp để cây tiếp nhận các loại hóa chất phòng chống sâu bệnh. Bên cạnh đó, giúp cây hồi phục và kháng lại sâu bệnh. Hiện nay trên thị trường có khá nhiều sản phẩm hỗ trợ cây từ trị rệp, nấm, côn trùng và kích thích mọc rễ. Việc sử dụng luân phiên các loại thuốc sẽ hỗ trợ cây khi cây có vấn đề về sức khỏe. Việc sử dụng ra sao và như thế nào, Nguyên sẽ cố gắng tìm hiểu và đưa đến các bạn một cái nhìn thấu đáo trong các vlog sắp đến. Về độc tính, không có báo cáo nào ghi nhận về độc tính của cây tác động lên con người và vật nuôi, nhưng để xa tầm tay trẻ em và vật nuôi là điều kiện để cây phát triển an toàn. Rất mong vlog đã mang đến cho bạn thêm thông tin một loại cây mới vừa xinh đẹp vừa dễ trồng như là cây Lola. Cũng như hy vọng bạn vẫn sẽ luôn luôn giữ được lập trường của bản thân, dám quyết định, dám đương đầu và dám bước về phía trước. Hãy làm chủ chính cuộc đời của bạn, không ngại va vấp, vì chỉ có thử thách mới giúp bạn chứng tỏ được năng lực của bản thân và tinh thần không ngại khó khăn của bạn. Môi trường làm việc mới hay cũ đều cho bạn những kinh nghiệm mà bạn chưa từng trải qua, là nơi rèn luyện nên tư duy và khả năng làm việc, ứng phó với các thử thách mà cuộc sống mang đến. Nên đừng chê bai hay cổ súy bất kỳ môi trường nào, vì chỉ có bạn mới biết nơi nào phù hợp để bạn làm việc và gắn bó. Hãy đi lên bằng năng lực và tư duy, thử thách sẽ ngày càng chông gai và thành quả sẽ ngày càng tương xứng. Dự án và Nguyên luôn mong không chỉ mang lại cho bạn về thông tin các loài cây mọng nước, mà còn đem đến cho bạn những suy nghĩ tích cực, những lời động viên để bạn có thể bước tiếp trên con đường mà bạn chọn. Cũng như Nguyên sẽ cố gắng để dự án mái nhà có hoa có thể phát triển và đi xa hơn nữa, để bạn và Nguyên có một nơi để chia sẻ và động viên nhau vượt qua những chông gai và thử thách của cuộc đời. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong vlog lần tới.